Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Và lời đầu tiên thì Quốc Thuận cũng như chị Hồng Vân xin chúc mừng tất cả quý vị khán giả đặc biệt của chương trình Vợ chồng son và khán giả khắp nơi một lời chúc đầu năm mới an lành và hạnh phúc. Và hôm nay là một chương trình rất đặc biệt, và đặc biệt như thế nào thì xin hỏi chị Hồng Vân. Quý vị thấy rõ ràng là cho đến giờ phút này thì cái không khí Tết vẫn còn tràn đầy ở trong trường quay của chúng ta. Ngày hôm nay á, nó còn rơi vào đúng cái ngày 14 tháng 2. Là ngày gì vậy Thuận? Ngày 14 tháng 2 tức có nghĩa là ngày Valentine, là ngày tình nhân đúng Ngày không? của các cặp tình nhân. Tôi ước gì vợ tôi có mặt ở đây để tôi hung vợ tôi. Thế hỏi ở đây có cặp tình nhân nào đi chung với nhau à? Có ai là tình nhân không ạ? Mọi người đừng có quan niệm á, tình nhân ở đây á, là không phải là vợ chồng nha. Thực ra những cặp vợ chồng son á, là những người tình nhân của nhau, mà là tình nhân gọi là đúng nghĩa nhất luôn. Đúng đó. Đúng vậy. Vậy thì tại sao mình có tiếc gì một nụ hôn dành cho người đẹp của mình? Một nụ hôn nào? Hôn đi. Hôm nay Hôn đi, trời ơi. hôm nay nhìn là đó, Hôn đi. thấy chưa? Hôn đi. Đó. Em muốn hỏi chị Vân một điều là từ lúc hai chị em mình đã ngồi trên sân khấu Vợ chồng son này, hai chị em mình đã từng phỏng vấn bao nhiêu cặp vợ chồng rồi, chị có nhớ không? Trời ơi, quý vị biết á, là chúng ta đã tiếp xúc với hơn 200 cặp vợ chồng rồi. Mà nếu mà nói cụ thể chính xác á, là 250 cặp rồi. Ngày hôm nay là một cái ngày rất đặc biệt, là chúng ta sẽ gặp lại rất nhiều những cặp vợ chồng son đã từng tham gia chương trình. Ôi, phải nói là 250 cặp vợ chồng son. Coi biết cái nào mới hết. Không, chúng ta không phải là coi 250 clip đâu, mà chúng ta sẽ coi những clip top mà 5 điều mà những bà vợ muốn ông chồng mình thay đổi. Rồi, mời quý vị hãy cùng theo dõi clip top 5 tật xấu của các ông chồng mà các bà vợ muốn thay đổi. Xin mời. Không, mà em không biết là những người chồng khác như thế nào nha, nhưng mà chồng em đặc biệt luôn, mê gái. Cứ đi 9-10 giờ mới về thì đương nhiên mình phải ghen. Trường thì cũng có nhiều những nhân viên nữ chẳng hạn, thì mình là anh trai mình phải tỏ ra ga lăng trong mọi trường hợp. Chuẩn bị cưới á, chuẩn bị bọn em trước khi cưới á, em phát hiện ra là trong lúc quen em á thì anh ấy còn quen 2-3 cô liên tục nữa. Các cô trước là em nuôi, em xa em gần thì em chưa đo được. Anh ghiền quá. Cái em nói chuyện gì anh cũng nói dối em là nhắn tin xong là bắt đầu ảnh chơi game tới 11-12 giờ đêm thôi. Sau hôn nhân thì em có phát hiện ra anh ấy chơi game. Anh ấy bắt đầu bộc lộ cái bản chất rất là mê game. Mê game quá độ luôn. Em hay trách ảnh lắm, vô tâm, không chịu dẫn vợ đi đâu hết. Ở giờ cực kỳ ở giờ mà không thể chấp nhận nổi. Đi ngủ một mình mà rất là buồn vậy mà anh cũng không hiểu. Phải để ý đến vợ tí, nhiều khi anh ấy không có hỏi là em cảm thấy thế nào hay như thế nào hết á. Nhậu về dẫn xe đó là lăn lên giường ngủ, không cần quan tâm đến mọi chuyện xung quanh như thế nào. Mỗi khi mà uống rượu vào rồi á, nói rất là nhiều, có thể một mình nói 2 tiếng đồng hồ. Xịn quá, cái đang đêm ngủ cái nhìn cái tủ quần áo của em tưởng là nhà vệ sinh, quát lên nên chồng em dừng kịp. nhậu xỉn xong rồi hay lèm bè. Hiếm khi nào một tăng mới chịu ngừng, coi như là còn người là còn nhậu. Xã ham vui lắm, mỗi lần gặp bạn bè là chơi tới bến luôn à. Đánh bài anh, cứ tôi cuối tuần là bỏ vợ ở nhà bơ vơ. Mỗi lần mà ảnh là online lên mạng á, thì chỉ coi đúng một cái diễn đàn đó là diễn đàn gà tre thôi. Cưới nhau xong rồi mà anh vẫn cứ ham đá banh. Chồng em á, thứ nhất là đá banh, thứ hai là xem đá banh, thứ ba là coi tin tức đá banh. Cưới em về rồi anh thích đi câu cá nữa. Anh mê phim kiếm hiệp, cực kỳ mê phim kiếm hiệp. Ảnh đặc biệt rất thích chó, nhưng mà ngộ lắm. Chồng em vậy nè, không cho vợ đẻ mà cho cá đẻ. Lớn vậy mà có phim hoạt hình, nghiện bia. Ngoài bia ra nghiện gì nữa? Nhậu. Chị thích đánh trống. Sau đây thì Quốc Thuận xin tổng kết lại 5 tật xấu mà các ông chồng hay mắc phải. Đầu tiên, cái tật xấu trước nhất đó chính là mê gái. Thứ hai đó là mê game. Thứ ba đó là vô tâm lười biếng. Dĩ nhiên rồi, vô tâm lười biếng đó là tật xấu rồi. Và thứ tư đó là ghê lắm, đó là mê nhậu. Và thứ năm, mê những môn giải trí mà một cách gọi là thái quá.
Ví dụ chẳng hạn như là menu cá nè, menu chó nè, đặc biệt là đá banh mà bất cần thời gian, bất cần vợ nhà chờ đợi, gọi là mê những môn giải trí gọi là thái quá. Chị thấy em tự khai về em mà em hãnh diện, em sung sướng. Như kỳ vậy, người ta đang liệt kê lại top 5 của các ông chồng trong chương trình. Nhưng mà em có mấy cái trong đó. Em không có cái nào hết trơn á. Thì công thề đi. Tôi nói láo cho tóc tôi mọc dài đâu hơn. Sau khi á, mà tiếp xúc với chương trình, được lắng nghe những cái tâm sự của người vợ yêu thương của mình và lắng nghe những sự sẻ chia kinh nghiệm của các cặp vợ chồng khác, thì rất nhiều những ông chồng đã giảm đi rất nhiều thói hư tật xấu của mình. Và đó chính là một cái niềm vui không chỉ cho các cặp vợ chồng mà còn là những người làm chương trình Vợ Chồng Son. Nhưng mà tuy nhiên nãy giờ là đang nói về tật xấu các ông chồng, đúng chưa? Vậy các bà vợ cũng có những tật xấu vậy? Thì lẽ dĩ nhiên, thì bây giờ mới tiếp tục nè. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục coi 5 tật xấu của các bà vợ mà những đức ông chồng vô cùng mong muốn thay đổi. Sau đây mời quý vị cùng theo dõi clip. Alo, chồng đang ở đâu? Thấy đang đi uống cà phê. Đi với ai? Đi bao nhiêu người? Chụp hình gửi qua Zalo cho vợ. Cực kỳ ghen luôn. Em đi chở 10 phút là điện đúng 8 lần. Hỏi đi đâu à? Gặp nhớ nào à? Muốn hốt chồng vậy không có cửa đâu cưng. Ghen lung tung, ghen bậy bạ. Bạn nữ ghen thì ok, mà bạn nam cũng ghen nữa. Giờ em nói là ghen mà rất là dữ. Quà nè, bồ cũ tặng nè, mở ra coi. Em ghen ngược lại. Quay qua thì thấy ảnh với em bé này đang nằm, thì em thấy kỳ quá. Ghen với người yêu cũ, ghen với đồng nghiệp, rồi ghen với tổng đài luôn á. Hay nhai nữa, cái việc cứ hay nói đi nói lại cái chuyện đó. Vì em nói nhiều quá, mà nhiều khi nói nhiều thành nói dại. Ta thấy chồng mình nóng vậy mình bớt nói xíu, dằn xuống mình không nói. Con này cứ không phải là Tám giống như người bình thường, mà là Tám không biết đường ra. Vợ em á thì có tính đó là hay nói nhiều, nói dai, rất là dai. Mà mỗi lần nóng tính lên là nói chuyện nói sốc lắm. Thôi em bớt nói nhiều, em nhức đầu quá em chịu không nổi nữa rồi. Nó ăn dở kẹt à. Nói chung là thường là món chính là trứng thì gói. Mà phát hiện ra là vợ rất là lề mề, hậu đậu nữa. Cưới rồi á mới phát hiện ra cô ấy rất là hậu đậu mà lại mau quên nữa chứ. Sau khi lấy về thì mới biết lét nhà không được, lau nhà thì lau nhà bằng chân thôi. Hậu đậu, vụng về. Ví dụ ăn cơm suốt ngày cứ rớt, bực bội lắm. Vừa mở cửa ra em vút một phát một cái văng xuống 2 cục. Giờ sao, ông muốn gì, ông muốn đánh không? Ông làm tôi đi, ông đánh thẳng cái tôi đi, hay là đập đi, em đập hết đồ đi, làm hết đi. Quay lại, anh mới lại. Để em mới đóng bảo hiểm em chọi ổng. Cô này là chuyên gia, cái gì cũng cằn nhằn á, chuyện gì cũng la được hết á. Đi vô là cầm nguyên cái bàn của em nè, lật lên. Tưởng vợ ngủ rồi, cái đầu vô vợ nó có một câu à. Điển đi anh. Lỡ gói trắng trỏ vậy đó, quýnh bác sĩ Thái vậy đó. Vợ em là hay khó chịu với cọc cằn. Mỗi lần gây sự ra là cái tay hay là điện thoại là cái gì là đập bể liên tục. Không vào nhà và không ngăn nắp, về nhà rất là bê tha, nhà cửa là nó lùm phụp lắm. Hậu đậu, đoạn như rửa chén, chụp thì đập hết một cái. hôm em đi công tác 2 ngày về mà chén bát mốc meo luôn. sau khi chúng ta coi clip xong, chị em phụ nữ chúng ta đã rút ra được 5 điều mà tất cả những quý ông muốn chúng ta thay đổi. Đó là ghen, thứ hai càm ràm, nói nhiều, thứ ba vụng về, rồi hậu đậu, thứ tư nóng tính, rồi dữ dằn, thứ năm là lôi tôi và luống thua. Hay quá, hay quá. Đầu năm mới mà nghệ sĩ Hồng Vân đã tự khai xấu về chính mình. Thôi, nói đùa đấy thôi. Chứ chị Hồng Vân là một mẫu người phụ nữ, một người vợ rất là hoàn hảo. 5 điều mà chị liệt kê ra, chị không dính điều nào cả, chị dính 4 điều thôi. Nói đùa rồi mà, mặt làm gì quạo dữ vậy? Hồi nãy chị cũng làm nhục em chứ bộ. Không, mình làm cho vui thôi. Chứ thực sự mà nói thì cái gì nó cũng phải có sự tương tác, có qua có lại mới toại lòng nhau. Sau khi những đức ông chồng á, tự thay đổi về bản thân mình thì lẽ dĩ nhiên những bà vợ trong 250 cặp vợ chồng son mà chúng tôi đã từng tiếp xúc thì các cô vợ cũng đã thay đổi rất nhiều. Chính vì vậy á, mà cái điều mà chúng ta cần chia sẻ tâm sự ở đây á, là những người chưa tham gia chương trình, những người chỉ có theo dõi chương trình qua màn ảnh truyền hình á, chúng ta cũng tự xem lại mình có trong top là 5 cái điều xấu đó hay không, để rồi chúng ta tự chỉnh chu bản thân mình để làm cho cái gia đình nhỏ của mình hạnh phúc hơn nữa. Đó là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi đến các bạn là như vậy. Và vừa rồi thì chúng ta đã xem 2 clip. Nói về clip đầu tiên là nói về các tật xấu của các ông chồng mà các bà vợ muốn thay đổi, và clip thứ hai đó chính là các tật xấu của những bà vợ mà những ông chồng muốn thay đổi. Và chúng ta sắp sửa sẽ bước sang một clip thứ ba. Clip này hết sức đặc biệt, đó chính là gì? Cách quản lý bá đạo
của các bà vợ dành cho các ông chồng. Xin mời quý vị hãy vào xem clip. Tật xấu của vợ quản lý tiền của chồng mới hay lục lọi. Mẹ chồng có nói á là một ngày con chỉ phát cho nó bao nhiêu đó tiền thôi. Quá kẹo luôn, em xin thêm gán 700 để em không là không. Mỗi ngày em phát ra 50 đi làm. Tin nhắn lương vừa tới tít là vợ em tịch thu hết. Chuyên gia lục bóp với lại thấy tiền lẻ đâu đâu lụm hết. Em đi làm ra là khoảng 5:30, là 6 giờ em chưa về tới nhà là bắt đầu điện. 5 phút gọi một lần, 5 phút gọi một lần. Mỗi lần em đi nhậu á, thế giờ 7-8 giờ á, gọi điện gọi lần 20 cuộc, gọi liên tục luôn. Em biết là đi nhậu với bạn nên em kêu thôi anh gọi Phê thêm đi để em coi ở đó có ai. Đi làm về mà để điện thoại xuống là canh lại bóc coi. Em đi chơi bình thường thôi mà hỏi đi với ai, đi mấy giờ, rồi đi ra làm sao, có đi với gái không? Cấm bén mảng lại gần phụ nữ từ 8 tuổi đến 80 tuổi. Không có muốn chồng em mất mặt với bạn bè. Rồi cái xong lên xe ra về của em im. Em đợi ảnh thôi, có muốn gì nói gì với em không? Hôm đó em vô tình đọc được cái tin nhắn của ảnh là hẹn chủ nhật đi uống cà phê. Lưu lại số đây nói chuyện riêng với bé đó. 12 giờ là anh sẽ đi uống cà phê với bé đó. Em định treo nón bảo hiểm ngay xe thôi. Em suy nghĩ sao? Thôi ức quá, lên luôn. Coi lại tự nhiên thấy mình cũng tự hãnh diện, công nhận phụ nữ mình siêu phàm thiệt chứ. Quản lý các kiểu luôn. Đầu tiên là quản lý về tiền bạc. Đúng rồi. Trường hợp thứ hai đó chính là quản lý thời gian. Tức có nghĩa là gọi điện thoại kiểm tra coi giờ này đang làm cái gì, ăn làm sao, uống làm sao, ngủ nghỉ làm sao. Một cái quản lý nữa mà theo chị đó là gì ạ? Kiểm soát về quyền riêng tư, có nghĩa là kiểm soát về tài khoản cá nhân nè, rồi email nè, rồi Facebook nè, nói chung là những cái gì thuộc về cá nhân. Chưa hết, theo em thì còn một cách quản lý này mới ghê nè, theo dõi quản lý thông qua gia đình. Đó, tức có nghĩa là nhờ những người thân, cũng như theo dõi một cách mà rất là tế nhị, rất là nghệ thuật như vậy. Đó. Mà nếu chị thì chị sẽ chọn cái phương pháp mà gọi là quản lý một cách ngọt ngào á. Quản lý ngọt ngào là sao chị? Gọi là lạc mềm buộc chặt á. Mình cứ nhẹ nhàng say đắm thôi. Nhẹ nhàng say đắm mà ghê đúng không? Đó thì mình cứ nhẹ nhàng mà rất là hiệu quả đúng không? Đó. Và trong 250 cặp vợ chồng, hai chị em mình đã từng ngồi trò chuyện với họ thì rõ ràng thấy có những cách quản lý của các cô vợ dành cho các ông chồng thì phải nói là có những câu chuyện hết sức là buồn cười. Có nhiều khi á, mỗi một cái cách lại phù hợp với một hoàn cảnh gia đình, vậy mới lạ. Tại vì chắc chắn là trong cái cuộc sống vợ chồng thì không ít thì nhiều á, luôn luôn có một cái sự chiếm hữu nhẹ. Chỉ có điều ở đây á, là các bạn nên tham khảo cái cách nào là cái cách phù hợp nhất cho cái gia đình của mình và cho người chồng của mình. Mọi người nếu mà đã xem tất cả những cái hoàn cảnh của 250 cặp vợ chồng mà chúng tôi đã từng tiếp xúc á, thì quý vị sẽ thấy là không một gia đình nào giống gia đình nào hết. Đúng vậy. Mặc dù là cái nguyên tắc chung yêu nhau, tìm hiểu nhau, lấy nhau, rồi có những cái đổ vỡ, những cái thất vọng về nhau. Nhưng mà với cái chương trình của chúng tôi á, có một cái điều đặc biệt là như vậy nè. Có nhiều khi á, con dâu không thể nói được cái tình cảm của mình, hoặc những cái điều mà mình muốn nói với cha mẹ chồng, hoặc ngược lại con rể không thể nói được cái điều mình suy nghĩ đối với cha mẹ vợ. Hoặc là vợ chồng có khi là ở nhà không thể nói được với nhau, nhưng mà khi lên với chương trình á thì các bạn đã có thể chia sẻ được với nhau tại chỗ, hoặc là thông qua cái màn hình nói được những cái lời nói yêu thương, hoặc là những cái câu xin lỗi đối với cha mẹ chồng hoặc là cha mẹ vợ của mình. Có những lần mà cả tôi cả Thuận đều phải rơi nước mắt với cái sự sẻ chia của những cặp vợ chồng son ngay tại phim trường này. Thì sẵn đây con cũng muốn xin lỗi bố mẹ. Nếu mà con có làm gì sai á thì bố mẹ cứ dạy con như là con đẻ trong nhà. Đúng rồi. Con cũng mong là bố mẹ con thật nhiều sức khỏe. Thời gian vừa qua cảm với chị em, anh em chúng con cũng có nhiều cái lỗi bố mẹ. Chúng con chưa quan tâm với bố mẹ nhiều. Đây là lần đầu tiên con mạnh dạn, con nói lên. Con muốn nói với bố mẹ rằng là chúng con có lỗi gì bố mẹ bỏ qua chúng con. Ngày hôm nay chúng con có tin vui là bố mẹ sắp có cháu nội. Bố mẹ hãy cùng chúng con chung vui cái niềm vui này. Mẹ con rất là thương mẹ. Với lại con nghe anh Dương kể rất là nhiều chuyện của mẹ và cái sự khó khăn của mẹ. Con thấy cái đó là tấm gương để mình có thể cố gắng ở trong cái cuộc sống gia đình. Và hy vọng là sau chương trình này về, mẹ với con có thể nói chuyện được nhiều hơn, chia sẻ được nhiều hơn. Hy vọng là sẽ tốt hơn nữa. Con rất là muốn cho mẹ bế cháu rồi. Con thật sự thì thương mẹ rất nhiều.
nhưng mà con không thể nói được. Để em đọc tâm thư của vợ em gửi cho em. Happy birthday ông xã. Em viết những dòng này khi chỉ còn vài tiếng nữa là đến giờ sinh nhật của anh. Bước vào tuổi băm rồi đấy nhé. Có gia đình rồi đấy nhé. Làm ba rồi đấy nhé. Em thích nhất những lúc anh cười, những nụ cười vô tư và thật lòng đó anh ạ. Em thích nhất những lúc anh trêu chọc như trẻ con. Những lúc ấy em thấy anh thật đáng yêu. Em không thích những lúc anh lầm lì lì suy nghĩ. Vì những suy nghĩ rối ren của anh luôn làm em khổ sở nhìn theo. Anh ạ, con đường phía trước còn dài và nhiều lắm. Những lúc khó khăn em chỉ mong anh thật luôn lạc quan, đơn giản, suy nghĩ và gom góp đong đầy hạnh phúc. Với em thì anh vẫn là món quà lớn nhất và đầy ý nghĩa. Thực ra cái tính của em thì nó cũng hay lung tung thôi, chứ thật ra thì gia đình em thì vẫn là cái trên. Em cũng rất là hạnh phúc, rất là vui. Một cái điều mà chúng tôi cảm thấy hạnh phúc nhất với những người làm chương trình, bởi vì chúng tôi vừa làm được một cái điều gì đó hết sức ý nghĩa. Chúng tôi giống như là một sợi dây, một chiếc cầu để nối những yêu thương của người vợ và người chồng lại với nhau, hoặc là cả vợ chồng với gia đình chồng hoặc gia đình vợ lại với nhau. Và thay mặt cho chương trình, chúng tôi mong muốn rằng là tất cả các vợ chồng ở trên toàn nước Việt Nam chúng ta hãy yêu thương nhau và sẵn sàng hãy nói những lời yêu thương và dành những gì trân trọng nhất đối với các người bạn đời của mình. Mà bên cạnh những giọt nước mắt và những cái cung bậc cảm xúc như vậy á, thì chúng tôi lại có những cái tình huống mà những cặp vợ chồng son họ đem lại á, nó vui tươi mà nó thoải mái, mà nó có những cái câu chuyện mà tưởng là chỉ có trên phim ảnh hoặc là trên sân khấu thôi, nhưng mà thực sự là nó có ở ngoài đời rõ ràng. Mà đến nỗi mà Thuận là té ghế bao nhiêu lần và thậm chí là có rất nhiều những cái tình huống để chúng tôi đưa vào những cái sitcom về các cặp vợ chồng son trong tương lai đây á, là quý vị hãy chờ đợi để mà theo dõi. Và bây giờ thì xin mời quý vị hãy theo dõi lại clip mà các cặp vợ chồng đã được khán giả yêu thích và được khán giả xem nhiều nhất trên kênh MCV TV trên kênh YouTube. Em ở bển cái có một chị bạn chỉ nói là ê, tham gia chương trình này vui lắm, hai đứa bay lên nói xấu nhau đi. Đưa tay cho Kiều nắm cho, cái anh đưa lên nắm, tim anh đập bóp. Gần tới nhà rồi, cái chị mới khát nước, chị nói tóc vô uống nước mía đi. Cái mình cũng vui vẻ, kêu vô nước mía em ha. Cái vô nước mía, cái bà nước mía bà thấy cái thùng đồ nó muốn rớt. Có em thùng đồ nó rớt kìa. Cái nó quay qua nó nói với bà biết rồi. Cái bà kêu không rớt kìa, nó móc vô lại đi. Tôi nói biết rồi, bà bán nước mía đi. Cái uống nước mía xong về nhà cái mặt nặng nhăn. Cái nói đi chơi vui vẻ được đó thì vui vẻ đi, tự nhiên nhăn nhó gì. Cái bắt đầu cái nói ra cái gì giờ mày bệnh ba đó đúng không, bệnh ba đó anh là phá banh nước mía rồi. Sau khi mà về thì ảnh hay chửi. Nhưng mà mỗi lần ảnh đi nhậu vậy nè, giờ muốn gì làm gì vậy, hỏi em mà hỏi chồng không mà cái em nói gì vậy đó, đóng vai ông nội. Em hỏi bộ đóng vai ông nội. Cái lộn em ghét ảnh uống rượu vô cái là ảnh giống như là ông nội em vậy chứ. Dạ. Trời ơi, béo ụt ịt thế này rồi là trông em nhìn như heo bụng gì mà bụng toàn dặn ra rồi là ôi trời ơi, bao giờ mình mới lấy được Hồ Hồng Hải với Tăng Thanh Hà thế này thế kia. Em nói với vợ em ụt ịt như heo ấy, em nói là đùa thôi, chứ còn vợ em đối với trong mắt em ấy, thật sự lúc mà có bầu ấy, vợ em đi làm em đi đón thì giống như một cái thiên thần hình quả bóng đang lăng xuống bên cạnh em. Đấy, em cảm thấy rất là lãng mạn. Thôi em nghe tin vợ em có bầu, em lấy chồng, em bỏ em chạy 3-4 ngày mới dám về nhà. Vừa chạy xe về em vô em thấy vợ em đứng đó, em vừa nhìn em cười, em ngó lại em thấy con bé nó đứng đó luôn. Em bỏ em chạy về nhà, đóng cửa lại. Em chui vô toilet, em tắt điện, em trốn kỹ em đó. Đi chơi đâu bắt em mặc cái quần đùi đến đây mà hai cái chân lên chút xíu. Nó hiểu anh, mang dài không cho mang, mặc quần dài không cho, bắt em mặc cái áo thun với cái quần đùi vậy. Như bữa em mai vợ em đi làm không là em ở nhà em mặc đồ em mang dài em đi chơi. Mà em đi em mai ví dụ em hỏi Trần hỏi mấy giờ em hộp về. Và em nói 9 giờ là em lo em phóng về trước. Em cắt tiền chỗ nào còn biết được ấy.
Nhiều bữa em ghét, em ngủ em đem cái bóp lên em bỏ trong túi quần. Khuya chị nhà em bờ quá. Chị bờ qua chị rút ra cái em nhớm qua lại cái chị nằm im. Nằm im mấy hồi em chà đòi em nhắm mắt là chị mở ra chị đếm. Em mở mắt ra em gãi ra chị thụt xuống thì nằm im. Cứ mỗi lần mà em chà đòi em vô tôi lấy em bỏ cái bóp đó em ra ngoài là ở trong đó là nghe sẹt rồi. Và chắc là quý vị đã nhận ra được cặp vợ chồng đó là ai rồi phải không nào? Và hôm nay chúng tôi đã mời được cặp vợ chồng họ đến với chương trình Vợ Chồng Son một lần nữa. Xin quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng Tuấn và Như. Trời ơi. Mừng quá. Mừng không biết quá. cái cảm giác của các em khi mà lên đây lại một lần nữa thì như thế nào vậy Tuấn? Dạ run hơn lần đầu. Thôi ơi. Sao vậy? Tại em chưa có chuẩn bị trước gì hết trơn. Trời ơi, toàn là người cũ không mà. Chị hỏi Tuấn một chút nè. Bây giờ Tuấn đi ra đường á, nhiều người nhận ra em không? Còn có gì. Rồi còn Như, người ta có nhận ra em không? Như hai bữa hai chồng em đi ăn á, thì cái cô chủ quán đó cứ nhìn hai chồng em hoài à. Với sau khi ăn tính tiền xong với hỏi phải hai chồng em bữa quay chương trình Vợ Chồng Son không? Thì nó đúng rồi chị. Vậy đó hả? Dạ. Mà chị hỏi nè, tụi em có biết á là cái lượt xem ở YouTube á, người ta xem cái cặp vợ chồng em nhiều lắm không? Em mới biết rồi. Rồi khi biết rồi thì cái cảm giác làm sao? Tự nhiên giờ mình là cái người mà nổi tiếng. Em không ngờ nữa. Em nghĩ thì bình thường rồi chứ có gì đâu mà đông vậy. Ôi, mấy triệu lượt người xem đó. Trời, nghệ sĩ nhiều khi ta muốn được mấy triệu mà không có đó em. Không? Còn Như cảm giác như sao? Dạ cũng thấy bất ngờ mà cũng vui à. Tuấn vui không? Dạ có. Vậy hả? Nhưng mà em có thấy là khó khăn hơn khi mà em muốn làm điều gì có lỗi với vợ không? Ở đó người ta không biết em đúng không? Dạ. Thì em còn lén lút được chứ bây giờ biết hết rồi đâu dám làm gì đúng không? Anh đâu có làm gì đâu, hiền rồi. Bây giờ anh hỏi nè, là sau khi tham gia chương trình Vợ Chồng Son, cái cuộc sống của các em hiện tại thì như thế nào? Có thay đổi gì không? Và đặc biệt là Tuấn nè, Tuấn mỗi lần mà lo sợ có quýnh quán có mặc cái quần đùi bỏ trốn hay không? Bây giờ được mặc quần dài chưa? Dạ cũng có thôi, cho bên này cho mặc rồi. Bên này cho mặc rồi hả? Cho mặc mà không biết em, tại em đi làm xa mà. Dạ. Ủa đi làm xa đâu? Dạ em làm ở dưới Tiền Giang. Vậy là lâu lâu mới về hả? Dạ đúng rồi chị. Vậy mà dám cho mặc quần dài rồi? Em tự mặc cái đâu không biết. Ồ vậy hả? Dạ là đó rồi. được phép mặc hả? Dạ không. Bây giờ là Như còn ghen dữ dội hơn được trước không? Dạ đỡ nè. Đỡ hả? Ví dụ là trước 10 phần thì giờ mấy phần? Chắc còn 9,5 á. Rồi và Như nè, Dạ. kể từ bữa giờ là còn có lén lấy cái ví của ông mà rút tiền nữa không? Cũng thay đổi nhưng mà chắc cái thói quen lâu hơn, thay đổi dần dần. Tức là vẫn còn hả? Dạ cũng có nhưng mà nhiều khi anh không biết. Vậy đó. Dạ. Chắc rút số tiền nhỏ phải không? Dạ em không rút lần hết luôn. Rút hết luôn hả? Ủa rồi bây giờ em có cách nào đối phó với cái chuyện đó không? Không, em gần về tới nhà là em giấu bớt liền. Trời ơi. Nói chung là trong người em là không để em giấu nóng bảo hiểm. Giấu nóng bảo hiểm. Rồi xong rồi. Rồi khai rồi. Xong rồi. Xong luôn. Rồi mai mốt bảo hết cho đội nón bảo hiểm luôn. Như có còn nhớ là gần kết chương trình, Như có mong muốn là chồng mình thay đổi. Vậy anh muốn hỏi là ảnh đã thay đổi được bao nhiêu phần trăm? Dạ thay đổi được không hơn 90%. Wow. Trời ơi vậy là mỹ mặt. Chúc mừng. Phải nói là đầu năm mới mà nghe được một cái tin như vậy thì phải nói là quá vui và quá hạnh phúc. Rồi Tuấn, từ sau cái lần mình tham gia cái chương trình này nè, Tuấn đã làm cái điều gì mang lại cái niềm vui cũng như là cái sự hạnh phúc cho Như chưa? Thì em không có đi chơi bời gì nữa, không đi chơi rồi không coi đá banh nữa rồi ở nhà không mà. Đi xa về rồi gặp vợ là có ôm liền, có hôn liền không hay sao? Em có tính này không có vậy, em ngại lắm. Ngại vợ mình mà ngại là sao? Vợ mình mà. Nói chung là vợ em kêu ủa sao người gì mà nó cọc cằn quá, khô. Kêu bình thường đã khô rồi chứ cần gì. Bây giờ nè, sẵn ngày hôm nay là năm mới mà đúng cái ngày lễ tình nhân nữa, bây giờ Như ước thêm một lần nữa đi, mong muốn điều gì? Mong muốn anh. Em cũng mong muốn là ảnh thể hiện tình cảm được nhiều hơn. Gì? Anh chờ đợi gì nữa hả? Hôm nay là ngày Trời ơi. 32. Ngày lễ Tại tình sao nhân. mình không thể hiện đi chứ? Tốt, mạnh dạn lên. Đứng lên coi nè. Đứng lên coi rồi. Thể hiện đi tình cảm. Đúng rồi Như, có qua có lại. Đó. Trời ơi, hay quá. Bây giờ mọi người có hôn chỗ khác không ạ? Hay quá.
Và trước khi chia tay thì Quốc Thuận có một lời chúc dành tặng cho tất cả quý vị theo dõi chương trình Vợ Chồng Son. Năm nay là năm con khỉ, xin chúc quý vị sức khỏe bền bỉ, vợ chồng hoan hỷ, đừng xài xa xỉ, tiền vô là tỷ tỷ, không xài hoang phí. Tới đây em bí. Vậy thì chúc quý vị một năm như ý. Thế nào? Đến đây chúng tôi xin được phép nói lời tạm biệt. Và chúng ta nhớ rằng lúc nào chúng ta cũng sẽ gặp nhau trong chương trình Vợ Chồng Son. Và nhân dịp năm mới, em xin kính chúc chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận cùng quý vị khán giả trong năm mới sẽ cộng thêm nhiều niềm vui, trừ đi những nỗi buồn, nhân lên nhiều may mắn và chia đều cho những hạnh phúc, thành công. Vợ chồng Trí và Phương xin kính chúc một lời chúc sức khỏe và gặt hái được nhiều thành công mới. Cuối cùng xin chúc cho MCV ngày càng phát triển hơn và được nhiều người yêu thích hơn. Năm mới em xin chúc anh Quốc Thuận, chị Hồng Vân, chương trình MCV và tất cả các khán giả đang xem chương trình một năm mới dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý, tỷ sự như mơ và cả năm hạnh phúc. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.